trách bao ngày mẹ mong con trao đời. Ấp trong đáy lòng có trong tiếng cười của một hài nhi đang lớn dần. Mẹ chợt tỉnh giấc và mẹ nhìn thấy hình hài nhỏ bé như thiên thần. Tiếng con khóc òa, mắt mẹ lệ nhòa, cảm ơn vì con đến bên mẹ. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con nhất đời. Ngắm con ngoan nằm trong nỗi, mắt xoay tròn ôi bé cưng. Nhìn cha con rất vui, giọt nước mắt lăn trên khóe môi. Con hãy nhìn kìa cha